Trời ơi các bạn ơi, trời mưa lớn quá trời luôn. Và bạn Biên với bạn Kiệt rồi bật dù lên che mưa. Rồi che dù lên, lẹ lên trời mưa rồi, nhanh lên. Ê các bạn ơi, trời mưa quá trời, giờ bạn Kiệt với bạn Biên che dù vô đi về nhà nha. Ủa con gì vậy? Trời, có một bạn cá heo mắc mưa rồi, che mưa cho bạn cá heo luôn. Rồi lấy cái dù đi che mưa cho bạn cá heo. Đây còn cái dù nè. Rồi đó, lấy cái dù. Cái dù đó che mưa cho bạn cá heo luôn. Đây các bạn ơi, một bạn cá heo bị mắc mưa, bây giờ mình che dù cho bạn cá heo nha. Wow, bạn biết con Tường, con tìm được cái gì hả? Wow, một bạn siêu nhân các bạn ơi, bạn siêu nhân bị mắc mưa nè. Rồi che dù cho bạn siêu nhân luôn. Chân bị dính gì đi không được hả? Rồi chạy về nhà lẹ lên, rồi che dù cho bạn siêu nhân đi, cho bạn siêu nhân mắc mưa giờ đó. Ây da, té luôn rồi. Trời ơi các bạn ơi, bạn Biên trong mưa, bạn Biên dốc cục đá, bạn Biên té rồi. Ủa cái gì lạ vậy ta? Biên ơi cầm dù lên coi chừng trời mưa ướt đầu á. Đâu con gì mắc mưa nữa hả? À các bạn ơi, một chú chó con bị mắc mưa rồi. À có sữa nữa hả? Rồi bạn Biên đang ôm bạn chó con gì? Các bạn Biên té nữa rồi. Trời mưa trơn quá mưa. Đi từ từ nghe, trời mưa mà đi nhanh quá té đó. Ê, trời té bạn chó con luôn rồi. Bạn Kiệt á lụm bạn chó lên chứ. Trời bạn chó té đau lắm á. Rồi mình chạy về nhà lẹ lên nha. Ý bên kia còn hai bạn gì nữa kìa. Đâu. Trời các bạn ơi, còn hai bạn gì bị mắc mưa ở đây nữa nè. Hai bạn gấu nghe, một bạn gấu vàng với một bạn. Wow, lại nhìn có nhạc đã dữ người ta. Còn một bạn nữa kìa bạn Biên ơi. Còn bạn gấu cam nữa. Rồi chạy về nhà lẹ lên. Rồi để bắt Thành cầm phụ chứ. Rồi chạy về nhà nhanh lên. Đâu? Còn một bạn hổ con kìa. Bạn hổ con không sao á. Rồi đem bạn hổ con gì luôn, trời mưa lớn quá trời luôn à. Rồi lẹ lên, đem về lẹ lên. Rớt rồi, lụm phụ bạn Biên ơi. Rồi đem về nhà nha. Đây các bạn ơi, bạn Biên bỏ đồ chơi vô cái dù luôn rồi. Rồi giờ mình đem về nhà nghe, mình gỡ ra coi nhiêu đồ chơi nha. Trời ơi quá trời đồ chơi luôn. Cái dù này màu gì bạn Kiệt? Các bạn ơi, mình có 3 cây dù nghe. Một cây dù màu đỏ nè, một cây dù màu vàng nè. Hình chú mèo dễ thương lắm. Còn cái dù này là hình bạn thỏ nè. Đây của bạn Biên là dù gì ta? Dù màu cam. Bạn Biên có đồ chơi gì vậy? Các bạn ơi, một con lật đật nha. Trời. Rồi mình xếp dù lại đi, mình xếp dù lại nha. Đây nè các bạn ơi, trời mưa, bạn Kiệt với bạn Biên đây tìm được một bạn hổ con nè, hai bạn lật đật nha. Đây là con lật đật nè, con hổ màu cam. Ủa bạn Biên làm gì vậy? Các bạn Biên lụm được viên lốc sữa, giờ bạn Biên uống sữa luôn. Bạn Biên đang uống sữa do mót cam nha, ngon không bạn Biên? Rồi đây là con này con lật đật vàng nè, con này con gì vậy? Một bạn chó con. Bạn chó con mắc trời mưa dơ cái mỏ luôn rồi. Đâu con hổ đâu? Con hổ bị kẹt trong đây rồi nè. Cái này cái gì vậy bạn Biên? Bạn siêu nhân hả? Còn một bạn nữa đâu rồi? Đây một bạn cái heo nữa nè các bạn ơi. Bạn cái heo mà cái heo này bay trên bờ được luôn á. Đây là bong bóng cái heo nha. Bạn Biên cho bác Hành hộp sữa với. Anh Kiệt uống sữa không? Để cho anh Kiệt hộp sữa đi. Rồi xé ra nha. Mạnh lên. Wow, bạn Biên mạnh quá. Rồi bỏ ống hút vô luôn. Bỏ ống hút vô mới uống được. Wow, bạn Biên giỏi ghê chưa? Bạn Biên xé được ống hút luôn nha. Rồi cho bác Hành hộp đó đi. Rồi cho anh Kiệt một hộp nữa. Này các bạn, ở đây là sữa nè, sữa chua cam.
bây giờ cho bạn hổ con với bạn chó con uống sữa nha. Wow, sữa ngon quá. Đây các bạn ơi, giờ đang cho bạn chó con uống sữa nha. Bạn chó con uống sữa no chưa? Rồi tới bạn lật đật này nha. Rồi bạn lật đật té luôn rồi. Rồi cho bạn lật đật gấu con màu vàng uống sữa luôn. Rồi cho bạn cái heo uống sữa luôn đi. Rồi các bạn ơi, đây bạn cái heo đang uống sữa nha. Rồi nói rồi, còn một bạn siêu nhân nữa kìa. Nói là cho bạn siêu nhân uống sữa. Đây các bạn ơi, như vậy là video đến đây là hết rồi nha các bạn. Rồi chào tạm biệt các bạn đi Bin. Bye bye. Rồi chế dù lên, lẹ lên, trời mưa rồi, nhanh lên nhanh lên. Ê các bạn ơi, trời mưa quá trời, giờ bạn Kiệt với bạn Bin che dù vô đi về nhà nha. Ủa có gì vậy? Trời, có một bạn cái heo mắc mưa rồi, che mưa cho bạn cái heo luôn. Rồi lấy cái dù đi che mưa cho bạn cái heo. Đây còn cái dù nè. Rồi đó, lấy cái dù. Rồi cái dù đó che mưa cho bạn cái heo luôn. Đây các bạn ơi, một bạn cái heo bị mắc mưa, bây giờ mình che dù cho bạn cái heo nha. Wow, bạn biết con tìm được cái gì hả? Wow, một bạn siêu nhân các bạn ơi, bạn siêu nhân bị mắc mưa nè. Rồi che dù cho bạn siêu nhân luôn. Chân bị dính gì đi không được hả? Rồi chạy về nhà lẹ lên, chạy về nhà lẹ lên. Rồi che dù cho bạn siêu nhân đi, cho bạn siêu nhân mắc mưa giờ đó. Ây da, té luôn rồi. Trời ơi các bạn ơi, bạn Bin trong mưa, bạn Bin dẫm cục đá, bạn Bin té rồi. Bin ơi cầm dù lên coi chừng mưa ướt đầu á. Đâu có gì mắc mưa nữa hả? À các bạn ơi, một chú chó con bị mắc mưa rồi. À có sữa nữa hả? Rồi bạn Bin đang ôm bạn chó con gì vậy? Các bạn Bin té nữa rồi. Trời mưa trơn quá mà. Đi từ từ nghe, trời mưa mà đi nhanh quá té đó. Ê, trời té bạn chó con luôn rồi. Bạn Kiệt ơi lụm bạn chó lên chứ. Trời bạn chó té đau lắm á. Rồi mình chạy về nhà lẹ lên nha. Ý bên kia còn hai bạn gì nữa kìa. Đâu. Trời các bạn ơi, còn hai bạn gì bị mắc mưa ở đây nữa nè. Hai bạn gấu nghe, một bạn gấu vàng với một bạn. Wow, bạn nhìn có nhạc thả dữ người ta. Còn một bạn nữa kìa bạn Bin ơi. Còn bạn gấu cam nữa. Rồi chạy về nhà lẹ lên. Rồi để bắt hành cầm thụ chứ. Rồi chạy về nhà nhanh lên. Đâu? À còn một bạn hổ con kìa. Bạn hổ con không sao á. Rồi đem bạn hổ con về luôn, trời mưa lớn quá trời luôn à. Rồi lẹ lên, đem về lẹ lên. Rớt rồi, lụm phụ bạn Bin ơi. Rồi đem về nhà nghe.